Tin mừng theo Thánh Gioan. Khi ấy, Chúa Giêsu phán cùng các môn đệ rằng: Thật, Thầy bảo thật các con sẽ than van khóc lóc, còn thế gian sẽ vui mừng. Các con sẽ buồn sầu, nhưng nỗi buồn của các con sẽ trở thành niềm vui. Người đàn bà khi sinh con thì lo buồn, vì giờ đã đến. Nhưng khi đã sinh con rồi, thì bà mừng rỡ, không còn nhớ đến cơn đau, bởi vì đã có một người sinh ra đời. Các con cũng thế. Bây giờ các con buồn phiền, nhưng Thầy sẽ gặp lại các con, và lòng các con sẽ vui mừng, và niềm vui của các con không ai sẽ lấy mất được. Và trong ngày đó, các con sẽ không còn hỏi Thầy điều gì nữa. Nhận ra sự hiện diện của Chúa, Thầy sẽ gặp lại các con và lòng các con sẽ vui mừng. Lời hứa của Đức Giêsu là niềm hy vọng hồng phúc dành cho các môn đệ cũng như cho người tin qua mọi thời. Các môn đệ sẽ buồn phiền, nhưng đó là nỗi buồn ngắn hạn trong thời gian. Cuộc hội ngộ với Chúa trên thiên quốc mới là niềm vui bất tận mà không ai có thể lấy mất khỏi các môn đệ. Trong cuộc đời, không thiếu những khi chúng ta cảm thấy thiếu vắng Thiên Chúa, người không ở gần để lắng nghe chúng ta, đặc biệt khi gặp gian nan và thử thách. Lời Chúa mời gọi chúng ta dùng đôi mắt đức tin để nhận ra sự hiện diện của người trong cuộc đời mình và sống niềm hy vọng sẽ được tái ngộ với người trong hạnh phúc vĩnh cửu. Không có Ngài, con sẽ lạc loài như chim lạc cánh mùa đông, như hoa nở không đúng mùa úa phai. Đời con Chúa không dẫn đường, con sẽ mù lòa như đêm chẳng có vầng trăng, mây đen che kín mặt trời. Chính là lẽ sống dẫn dắt đời con về bên an vui. Chúa chính nguồn sinh phúc dẫn bước đường đi về nơi mong chờ. Dẫu bước đường nguy khó, bóng tôi phù che chẳng thấy tương lai. Dẫu vẫn còn lầm lỡ, mãi mãi chẳng phải vững tin nơi Ngài. Không giữ gìn con sẽ lầm lạc, con tim chẳng có tình thương, bơ vơ bàn chân hững hờ bước đi. Đời con sẽ khô héo hoài khi mất tình Ngài, như cây tàn úa già nua, như sông khô nước cần nguồn Chúa. Sống dẫn dắt đời con về bên an vui. Chúa chính nguồn sinh phúc dẫn bước đường đi về nơi mong chờ. Dẫu bước đường nguy khó, bóng tôi phù che chẳng thấy tương lai.
mãi chẳng phải vững tin nơi Ngài.